một thi thể bị sóng biển đánh dạt vào bờ. Thám tử Cầu Đức đang tuần tra gần đó, cùng với đồng nghiệp La Đức Lưu đã phát hiện ra thi thể và thảo luận về nguyên nhân tử vong trên bờ biển. Khi anh vô tình ngẩng đầu lên, phát hiện thêm 3 thi thể không xa bờ biển. Cầu Đức cùng La Đức Lưu vội vàng chạy đến. Với hy vọng còn người sống sót, họ hướng về phía bờ. Khi đến bé gái cuối cùng, Cầu Đức phát hiện cô bé còn thở, nên đã bế cô bé rời xa bờ biển. Sau khi phát hiện bé gái còn sống, anh lập tức gọi đồng nghiệp La Đức Lưu, bảo anh ta đi gọi cứu viện. La Đức Lưu không chần chừ, lập tức gọi đội cứu hộ. Nhưng khi vừa đặt máy thông tin xuống, anh ta nhìn về phía biển với ánh mắt đờ đẫn và hét to tên của Cầu Đức. Tiếp theo, họ sẽ chứng kiến cảnh tượng kinh hoàng nhất từ khi làm nghề. Theo từng đợt sóng dồn dập, từng thi thể một bị sức mạnh của nước biển đẩy trôi dạt về phía Cầu Đức và La Đức Lưu đang đứng. Nhanh chóng, lực lượng hỗ trợ của cảnh sát đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, trực thăng lượn vòng trên không, đèn pha sáng rực dọc bờ biển trong đêm tối, đồng thời huy động các tàu cá gần đó và các loại tàu thuyền khác để cứu hộ trên biển. Vô số đội viên khiêng cáng cứu thương và thiết bị cứu hộ chạy đi chạy lại giữa mặt biển và bờ, vừa vận chuyển thi thể vừa đưa những người còn thở lên cáng. Di chuyển đến khu vực an toàn ở xa, một số người sống sót sau khi được cứu biết ơn hôn lên mặt đất, trong khi một số người khi tỉnh dậy lại nhận tin dữ, đánh, đau đớn nằm rạp xuống khóc than trên thi thể người thân. Cuộc cứu hộ này kéo dài đến tận đêm khuya, tốn rất nhiều nhân lực vật lực, làm việc đến sáng sớm. Họ mới vớt được tất cả các thi thể đang trôi nổi trên mặt biển. Sau khi xử lý thi thể cuối cùng, qua thống kê của cảnh sát, họ đã tìm thấy hơn 400 thi thể và 47 người sống sót. Cầu Đức không hiểu thảm họa gì đã gây ra nhiều người thiệt mạng như vậy. Một bên khác, trợ lý Lỗ Đức Liêu dường như đã phát hiện ra điều gì đó. Anh ta nói với Cầu Đức là không có áo phao, hơn 400 thi thể, không một ai mặc thiết bị cứu sinh. Ngay cả áo phao cơ bản cũng không có. Qua điều tra của cảnh sát, trên mặt biển không tìm thấy tàu thuyền bị hư hỏng. Cảnh sát liên lạc với cục quản lý. Sau khi mở rộng phạm vi tìm kiếm trên biển, họ đã thông báo với vẻ tiếc nuối, vùng biển lân cận không phát hiện máy bay hay tàu thuyền gặp nạn. Vậy những nạn nhân này từ đâu đến? Để tìm hiểu sự thật về vụ việc, Cầu Đức đến lều tạm trú của người sống sót. Bên trong, anh gặp cô bé đầu tiên mình cứu sống. Cầu Đức kiên nhẫn hỏi cô bé, hỏi em có nhớ khi rơi xuống nước không? Trước đó có xảy ra chuyện gì không? Ngoài họ ra, có người sống sót nào khác không? Có thể cung cấp manh mối gì để điều tra không? Cô bé quấn áo ấm, cố gắng nhớ lại trải nghiệm trước khi rơi xuống nước. Em ấy nói với Cầu Đức là đến đây cùng mẹ. Chỉ là chi tiết cụ thể em ấy cũng không nhớ rõ, chỉ nhớ mẹ đã đẩy mình lên bờ. Nhưng khi tỉnh dậy, không còn gặp được mẹ nữa, cũng không thấy trong số các thi thể. Cầu Đức để tìm ra sự thật, tiếp tục hỏi họ đến từ đâu. Câu trả lời của cô gái đã vượt quá mọi dự đoán của Cầu Đức. Ban đầu anh nghĩ đó là chuyến du lịch, du thuyền gặp tai nạn, không ngờ rằng những người này đến đây để trốn chiến tranh. Chiến tranh xảy ra ngay tại đây, trên mảnh đất dưới chân anh. Câu nói này khiến người làm cảnh sát như Cầu Đức cảm thấy bối rối. Thành phố nơi anh sống không thể nào xảy ra chiến tranh. Khi anh định hỏi thêm, những người sống sót phía sau nói với anh, nhóm người này quả thật đến đây để trốn tránh chiến tranh, chỉ là trong khoảng thời gian này, cuộc chiến khốc liệt đó vẫn chưa đến đây. Thông tin từ hai người lớn nhỏ khiến Cầu Đức không thể hiểu nổi. Cuối cùng anh cho rằng những người sống sót này chắc chắn đã bị tổn thương tâm lý, nên mới có những ảo tưởng phi thực tế. Ngày hôm sau, cảnh sát sau khi nghỉ ngơi đã cử nhiều điều tra viên để điều tra phỏng vấn những người sống sót. Qua việc đăng ký và điều tra này, họ phát hiện ra một vấn đề rất nghiêm trọng. Nữ thám tử và trợ lý trong quá trình điều tra phát hiện, bất kể là ai, năm tháng sinh của họ ít nhiều đều cách thời điểm hiện tại 150 năm sau. Khoảng thời gian này được đề cập khiến các điều tra viên có mặt không thể tin được. Người sống sót còn kể với họ, trong tương lai có một tổ chức tên là Đỉnh Điểm. Họ dường như đã trải qua cải tạo gen, khỏe mạnh hơn cả người trưởng thành bình thường, và tổ chức đứng sau họ để thúc đẩy chính sách tiến hóa, đẩy nhanh quá trình tiến hóa của loài người, đã ra tay với người dân thường. Những người dân thường không có gen tiến hóa đều bị tàn sát. Lý do tổ chức Đỉnh Điểm dám làm vậy là dựa vào năng lực mạnh mẽ của họ, còn về mục đích của họ là để giữ lại những người có khả năng tiến hóa, cho sự sinh sản của loài người sau này cung cấp gen tốt hơn. Và hiện tại những người sống sót này, bao gồm cả hơn 400 thi thể, để trốn tránh sự tàn sát của tổ chức Đỉnh Điểm trong thời khắc nguy cấp ở tương lai, đã lên máy thời gian trốn về 100 năm trước để tị nạn. Nhưng máy móc của họ gặp trục trặc, trên đường đã định sai vị trí, trực tiếp đưa họ xuống biển. Phần lớn mọi người đều bị chết đuối. Dù các cảnh sát không tin những lời quá phi lý từ miệng những người này, nhưng tất cả người sống sót đều khai giống nhau, khiến họ buộc phải coi trọng những thông tin này. Sau khi ghi chép lại thông tin, các cảnh sát nhanh chóng rời đi và báo cáo lên cấp trên. Người được cứu sớm nhất đã đứng dậy. Cô bé lại khác với những người khác, cô một mình rời khỏi trại, cô đơn đứng bên bờ biển, suy nghĩ về việc mẹ mình đang ở đâu. Còn người phụ nữ mà cô bé luôn nhớ đến lúc này tỉnh dậy trên một chiếc thuyền đánh cá. Cô được cứu bởi một tàu đánh cá đang hoạt động. Chỉ là sau khi tỉnh lại, người phụ nữ vẫn giữ cảnh giác cao độ. Cô nhớ lại để con gái được sống sót khi cỗ máy thời gian rơi xuống biển.
đã dùng sức đẩy con gái lên mặt nước, và lực tác động qua lại này đã đẩy cô xuống sâu hơn dưới đáy biển. May mắn là cô được những ngư dân tốt bụng cứu lên, sau đó còn theo họ lên bờ. Họ mời người phụ nữ mới gặp một lần ăn một bữa no nê trong nhà hàng. Cũng tại nhà hàng này, người phụ nữ qua tờ vờ thấy được tin tức về bờ biển xuất hiện hơn 400 thi thể. Người phát ngôn của cảnh sát chính là viên cảnh sát đầu tiên phát hiện thi thể. Cầu Đức nhìn tin tức, biểu cảm của người phụ nữ khó đoán. Mặt khác, Cầu Đức sau khi làm xong thủ tục ở đồn cảnh sát, lái xe cảnh sát chuẩn bị đến bờ biển điều tra. Những bằng chứng liên quan chưa kịp khởi động đã phát hiện điều bất thường. Ngay sau đó, người phụ nữ được ngư dân cứu đã cầm súng chĩa vào gáy Cầu Đức. Người phụ nữ bắt Cầu Đức đưa cô đến bờ biển xem những thi thể được phát hiện. Không còn cách nào khác, dưới sự đe dọa của súng, Cầu Đức đưa người phụ nữ đến nhà xác tạm. Nhưng lúc này anh không thể đưa cô ấy vào trong, vì đây là hiện trường của một vụ án nghiêm trọng, đã được cục an ninh tiếp quản. Bất kỳ ai vào đều phải qua kiểm tra nghiêm ngặt. Còn người phụ nữ có vẻ rất lợi hại, chỉ cần quan sát từ xa, đơn giản quan sát địa hình xung quanh. Sau khi nắm tình hình, cô ta đã lập kế hoạch đột nhập hoàn hảo. Người phụ nữ trước tiên đe dọa Cầu Đức, bắt anh ta tự tay phá hỏng công tắc điện để dụ những cảnh sát đang đánh bài bên trong, buộc họ phải ra ngoài kiểm tra. Sau đó trong lúc họ đang kiểm tra, cô ta đi vào phòng đặt thi thể, nhìn những thi thể được bọc kín trong túi nhựa. Vẻ mặt người phụ nữ rất hoảng loạn, cô ta sợ sẽ tìm thấy thi thể con gái mình ở đây. Còn Cầu Đức phát hiện người phụ nữ chỉ chọn kiểm tra thi thể trẻ em. Anh ta rất thắc mắc người phụ nữ này đang tìm gì, trong khi tìm kiếm qua lại giữa các thi thể không tìm thấy con gái mình. Cô ta chĩa súng hỏi Cầu Đức, ở đây chỉ có những người này thôi sao? Câu hỏi của người phụ nữ khiến Cầu Đức rất bối rối. Dù sao người phụ nữ chỉ yêu cầu xem thi thể, chứ đâu có nói muốn gặp người sống sót. Và khi nghe câu trả lời của Cầu Đức, sợi dây căng thẳng trong lòng người phụ nữ chợt thả lỏng. Nhưng chưa kịp nói gì, đèn bỗng sáng lên. Cầu Đức nhân lúc người phụ nữ bị phân tâm đã giật lại được khẩu súng, thành công khống chế được người phụ nữ. Ba người đàn ông tưởng đã nắm chắc phần thắng, nhưng không ngờ thân thủ của người phụ nữ còn nhanh nhẹn hơn. Cô ta trước tiên tát bay Cầu Đức và khẩu súng trong tay anh ta. Tiếp theo là một cú đá bay đẹp mắt, lập tức hạ gục một cảnh sát khác. Tiếp theo là một đòn, một cú đánh mạnh mẽ, hạ gục tên cảnh sát cuối cùng. Sau đó xoay người phụ nữ chạy càng lúc càng nhanh. Cô ta tăng tốc và bay thẳng lên, nhảy ra ngoài cửa sổ cao vài mét. Hành động phi thường này khiến Cầu Đức không thể tin nổi. Cảnh sát nhận được phản hồi, xem đi xem lại camera giám sát. Đối mặt với thể chất phi thường của người phụ nữ cảnh sát vô cùng kinh ngạc. Cô ấy không biết và không hiểu nổi tại sao lại có người sở hữu sức mạnh và tốc độ siêu phàm như vậy. Điều gây sốc hơn vẫn còn phía sau. Cầu Đức nói với nữ cảnh sát, đây chỉ là chuyện nhỏ. Dây xích khóa súng shotgun đã bị người phụ nữ bẻ gãy bằng tay không. Sức mạnh kinh hoàng này không phải là thứ con người có thể sở hữu. Cảnh sát nhận được tin liên lạc với cấp trên, báo cáo thông tin có được từ Cầu Đức. Đồng thời, họ còn phát hiện một tin tức quan trọng khác. Trong số những người sống sót, có một người nói với họ, nhóm người này không phải là nhóm duy nhất từ tương lai trở về. Anh ta nói với cảnh sát, trước nhóm du hành thời gian của họ, đã từng có người thành công trở về hiện tại. Mặt khác, người phụ nữ trốn thoát đứng bên bờ, nghĩ về con gái mình. Ngay lúc đó, phía sau cô xuất hiện một người đàn ông. Hắn dùng súng đe dọa, đòi lấy hết tiền của người phụ nữ. Rõ ràng hắn đã chọn nhầm người. Đến khi hắn xuất hiện lần nữa, đã bị người phụ nữ đánh đến mặt mũi đầy máu. Để thoát khỏi sự truy đuổi của cảnh sát, người phụ nữ lợi dụng đêm tối tìm đến một căn cứ. Bên trong phát hiện một cuốn sách về ô tô. Chỉ lướt qua trong một khắc, cô ấy đã nắm được tất cả kỹ năng lắp ráp trong đó và thành công một mình lắp ráp được một chiếc ô tô. Có được chiếc xe này, người phụ nữ thu dọn vũ khí của mình. Ngày hôm sau lái xe đi tìm con gái, nhưng cô ấy chưa đi được bao xa đã phát hiện mình bị một xe cảnh sát theo dõi. Cảnh sát bên trong cũng là thuộc hạ của người quen cũ. Đây là viên cảnh sát đã từng gặp cô ấy, thuộc hạ của Cầu Đức. Thì ra không lâu trước đó, Cầu Đức đã nhận được báo cáo từ cấp dưới, phát hiện người phụ nữ và chiếc xe cô ấy lái. Sau khi xác nhận thông tin xe, Cầu Đức ra lệnh cho thuộc hạ lập tức theo dõi. Sau khi báo cáo và nhận lệnh, viên cảnh sát trẻ tuổi quyết định bám sát xe của người phụ nữ. Và khi anh ta xuống xe chuẩn bị kiểm tra, người phụ nữ cảm nhận được nguy hiểm đang đến gần, lấy ra một con dao thép phòng thân từ trong túi. Chỉ là do không hiểu luật pháp thời đại này, cuối cùng cô ấy đã không hành động liều lĩnh mà lập tức quay xe để cảnh sát. Thấy xe khởi động, cảnh sát cũng không do dự, lập tức lái xe đuổi theo. Hai người rượt đuổi nhau đến khu vực ngoại ô thành phố. Cảnh sát phát hiện chiếc xe bị người phụ nữ bỏ lại. Sau khi xác nhận bên trong không có ai, cảnh sát rất ngạc nhiên về kết quả này. Anh ta nhìn quanh, phát hiện người phụ nữ như biến mất khỏi nhân gian. Từ khu vực được bao quanh bởi bức tường cao 4 đến 5 mét đã biến mất một cách bí ẩn. Người phụ nữ đã biến mất trước mắt cảnh sát, lúc này lại chủ động tìm đến đồn cảnh sát. Nhìn người phụ nữ đột nhiên xuất hiện, Cầu Đức không biết mục đích cô ấy đến đây. Đối mặt với câu hỏi của Cầu Đức, người phụ nữ nói ra mục đích của mình, đó là tìm lại đứa con gái đã thất lạc. Người mẹ khao khát tìm con. Thân phận này đã làm động lòng Cầu Đức. Một người cũng là cha. Anh ta dẫn người phụ nữ đến xưởng đóng tàu gần thành phố, nhưng anh ta đã nói dối cô ấy. Anh ta nói tất cả những người sống sót trên bờ biển đều đã được cục an ninh chuyển đến xưởng đóng tàu. Sau đó dẫn người phụ nữ vào trong xưởng. Bằng tài ăn nói khéo léo, Cầu Đức đã thành công trong việc đánh lạc hướng người phụ nữ, dẫn cô ấy vào phòng kín. Sau khi người phụ nữ không đề phòng bước vào phòng,
Cầu Đức nhanh chóng đóng cửa lại, định nhốt người phụ nữ bên trong. Người phụ nữ biết mình bị lừa, lập tức nổ súng bắn về phía Cầu Đức. Nhưng dù cô ấy có mạnh đến đâu, cũng không thể đập vỡ cánh cửa dày mấy mét này. Sau khi đóng cửa, Cầu Đức thở phào nhẹ nhõm, nghỉ một lát rồi gọi điện liên lạc với cảnh sát. Anh ta tìm nữ thám tử, muốn hợp tác với cô ấy để giải quyết vụ án xuyên không 150 năm này. Đây cũng là tâm tư riêng của anh ta, vì thăng chức hoặc vì mục đích nào đó khác. Anh ta không muốn vụ án xảy ra ở thị trấn dưới quyền quản lý của mình, trở thành bàn đạp cho cấp trên. Nữ thám tử nhận được thông báo của Cầu Đức, lập tức lái xe đến xưởng đóng tàu, nhưng đến trước nữ cảnh sát là 2 chiếc trực thăng của Cục An ninh Quốc gia. Thì ra điện thoại của nữ cảnh sát đã bị Cục An ninh theo dõi. Trước khi nữ cảnh sát đến nơi, người của Cục An ninh đã đến bến tàu trước. Còn Cầu Đức khi thấy trực thăng đã không kịp phản ứng. Vô số lựu đạn khói tràn vào phòng, Cầu Đức trúng đòn bất tỉnh. Còn những điệp viên Cục An ninh không biết sự nguy hiểm của người phụ nữ, giống như bò non không sợ cọp, đã mở khóa giải thoát cho người phụ nữ. May mắn là do tác dụng của thuốc mê, người phụ nữ cũng rơi vào hôn mê, nhưng tất cả chỉ là màn kịch của cô ta. Khi các điệp viên Cục An ninh Quốc gia hạ thấp cảnh giác, định tiến lên kiểm tra, người phụ nữ lập tức phản công bằng súng, đấm và đá. Vừa vào, tất cả cảnh sát đặc nhiệm đều bị cô ta hạ gục. Khi thấy càng lúc càng nhiều kẻ địch tiếp viện, người phụ nữ không kéo dài trận chiến, kéo theo vai bị thương trong lúc giao tranh. Cô ta quyết định nhảy xuống biển thoát thân. Còn Cục An ninh Quốc gia sở dĩ phải hành động với người phụ nữ là vì ngày hôm trước, lãnh đạo đã nói chuyện với nữ cảnh sát báo với lãnh đạo về thông tin nhiều đợt người tị nạn đi máy thời gian, du hành xuyên không gian. Sau đó lãnh đạo đã hẹn gặp trước, người tị nạn đã tiết lộ thông tin về việc nhiều đợt người tị nạn du hành thời gian. Người tị nạn này sau khi gặp lãnh đạo đã tiết lộ rằng trước đợt du hành của họ đã có người đến thời kỳ này, và họ không giống như mình là để trốn chạy và tránh chiến tranh. Họ đến với một kế hoạch độc ác hơn. Anh ta nói với lãnh đạo, nếu không ngăn chặn thì kế hoạch mà những người này mang đến thậm chí có thể thay đổi tiến trình lịch sử của cả đất nước. Nhưng chưa kịp nói hết, câu trả lời và phản ứng của vị lãnh đạo đó khiến người sống sót hoảng sợ. Lãnh đạo nói với anh ta, bản thân ông cũng là người từ đợt xuyên không trước. Sau đó người sống sót cung cấp manh mối này đã bị lãnh đạo bí mật giam giữ. Sau khi xác nhận tin tức về nhiều đợt người xuyên không sẽ không bị lộ ra ngoài, lãnh đạo tìm đến đồng đội của mình, nói với anh ta, ông ta cảm thấy có thành viên của tổ chức đỉnh điểm đã trà trộn vào nhóm người xuyên không này. Rõ ràng là người đến sau này cũng biết kế hoạch của lãnh đạo và biết rõ thân phận của ông ta. Để không cho người của tổ chức đỉnh điểm phá hoại kế hoạch, đồng đội quyết định tự mình giải quyết người phụ nữ. Và những lãnh đạo xuyên không đến đợt này không biết rằng đợt người tị nạn này, ngoài việc tiết lộ họ đến từ 150 năm sau là những người tương lai trốn tránh chiến tranh, họ còn tiết lộ một manh mối quan trọng hơn, đó là trong tương lai, tổ chức đỉnh điểm ngày càng hoành hành đã nghiên cứu ra một loại virus tên là Mano. Loại virus này một khi con người nhiễm phải sẽ chắc chắn tử vong. Thêm vào đó, về sau tổ chức đỉnh điểm đã chỉnh sửa gen của virus này, khiến loại virus này chỉ lây nhiễm cho những người không có gen ưu việt, không thể tiến hóa. Điều khiến cảnh sát càng thêm sợ hãi là cô bé chính là người mang virus. Sau khi xét nghiệm máu của người sống sót, họ đã xác nhận tin tức đáng sợ này. Sau khi xác nhận đó là virus Mano, cảnh sát không biết phải quyết định thế nào. Mặt khác, người phụ nữ bị thương ở vai sau khi thoát khỏi sự truy đuổi của Cục An ninh đã đến một địa điểm và tự tay lấy viên đạn ra khỏi vai. Vị trí của cô đã bị thiết bị công nghệ phát hiện. Sau khi xác định được vị trí của cô, Cục An ninh lập tức cử đặc nhiệm đến vây bắt. Tuy nhiên, khi họ đến nơi cô ẩn náu, hoàn toàn không thấy bóng dáng mục tiêu. Trên gương còn để lại lời thách thức của cô. Người phụ nữ bị thương rời khỏi nơi ẩn náu, lẩn vào trong rừng. Vết thương ở vai đã hoàn toàn lành. Khi nhận được tin này, chỉ huy đã dẫn đồng đội bao vây toàn bộ khu rừng. Còn người phụ nữ nghe thấy kế hoạch của họ đang ẩn nấp trong một nơi bí mật, sẵn sàng tấn công chí mạng bất cứ lúc nào. Khi đặc nhiệm đang lục soát trong rừng, phát hiện băng gạc dính máu nhưng chưa kịp báo cáo với cấp trên, người phụ nữ đã lao tới như đại bàng. Tiếp theo là cánh tay mạnh mẽ siết chặt cổ người đàn ông. Chỉ trong chốc lát, anh ta đã bất tỉnh. Còn về phía đội trưởng, không nhận được phản hồi từ thuộc cấp, cũng nhận ra điều bất thường. Anh ta dẫn đội của mình cẩn thận bao vây hiện trường, nhưng mà người phụ nữ đã chờ sẵn họ trên cây, tự mình lao vào hạ từng đặc công một. Ngay cả chiến binh dũng mạnh nhất cũng không dám nói chắc thắng được cô ta, huống chi là những tân binh này. Nhanh chóng, người phụ nữ dùng khiên tự chế chống đỡ được hỏa lực từ súng, sau đó hạ gục từng đặc công tiếp viện. Ngay cả với những gã to lớn hơn mình, cô ta cũng không hề nương tay. Sau khi hạ gục tên cuối cùng, tên đặc công muốn đấu tay đôi với cô ta bằng dao. Người phụ nữ nhặt vũ khí lên, chuẩn bị bắt đầu cuộc tàn sát một chiều. Chỉ thấy thủ lĩnh vẫn đang sắp xếp người đi tìm tung tích của cô ta. Ngay sau đó, một chấm đỏ xuất hiện trên ngực hắn, và người đối diện chính là mục tiêu của hắn. Người phụ nữ được cho là thành viên tổ chức đỉnh điểm. Ngay khi cô ta sắp ra tay, thủ lĩnh bấm công tắc trong tay. Ngay lập tức, người phụ nữ như bị tấn công tinh thần, đau đớn ôm tai lăn lộn dưới đất. Đây chính là điều người thường phát hiện ra điểm yếu chí mạng của thành viên tổ chức đỉnh điểm. Họ không thể chống lại sóng âm tần số cao bởi vì họ đã tiến hóa
có thể nghe được siêu âm mà người thường không nghe được. Những sóng âm này cũng trở thành một trong những điểm yếu chí mạng của họ. Khi thủ lĩnh tưởng mình nắm chắc phần thắng, đang chế giễu, nhạo báng tổ chức đỉnh điểm, người phụ nữ nhân lúc sóng âm tạm ngừng, ném một cú chuẩn xác, dùng cành cây đánh rơi điều khiển từ xa trong tay kẻ cầm đầu. Sau đó một cái đầu xoay lại, lập tức kết liễu tên cầm đầu. Tiếp đó, người phụ nữ lại lên đường tìm con gái. Chỉ là cô ấy vẫn chưa biết con gái mình đã nhiễm virus man đầu. Chỉ cần chạm vào là chết. Cô bé cô độc đã được chuyển đến phòng chăm sóc đặc biệt. Trong khu cách ly, một mình nhỏ bé nằm trên chiếc giường to lớn, trông thật mong manh. Khác với tình cảnh thảm thương của cô bé, Cầu Đức đang xem pháo hoa trên bãi biển cùng gia đình. Chỉ là sau khi pháo hoa được bắn lên, từ xa vọng lại tiếng nổ dữ dội. Cầu Đức bảo con trai đứng yên tại chỗ, anh qua đó xem rồi sẽ quay lại ngay. Khi anh đến nơi xảy ra vụ nổ, phát hiện lãnh đạo cục an ninh nằm chết trên nắp capo xe. Trong miệng còn có một mảnh vải. Thông tin viết trên đó khiến Cầu Đức kinh hoàng. Khi anh vội vã quay lại bãi biển, nhìn đâu cũng không thấy bóng dáng con trai đâu. Cầu Đức bình tĩnh lại và lên xe, bật hệ thống định vị, tìm kiếm vị trí điện thoại của con trai. Theo vị trí hiển thị trên thiết bị, Cầu Đức vượt đèn đỏ suốt đường đi. Chỉ là trên đường đến đó, anh nhận được cuộc gọi từ người phụ nữ. Đây chính là manh mối để lại trên mảnh giấy. Người phụ nữ muốn dùng con trai Cầu Đức để đổi lấy con gái mình. Sau khi nói xong yêu cầu, cô ta cúp máy. Quả nhiên, khi Cầu Đức đến địa điểm định vị, không còn thấy bóng dáng người phụ nữ và con trai đâu nữa, chỉ có một chiếc điện thoại nằm trơ trọi ở đó, đã mất định vị. Cầu Đức hoàn toàn không còn manh mối về vị trí của con trai. Anh đành phải chấp nhận đề nghị của người phụ nữ để thương lượng với cô ta. Trải qua một đêm khó khăn, ngày hôm sau Cầu Đức đến đồn cảnh sát, nơi nữ cảnh sát làm việc. Nơi này đã được cục an ninh tiếp quản. Họ thông báo với Cầu Đức rằng với cấp bậc của anh, hoàn toàn không đủ tư cách tham gia vụ việc này. Sau khi gặp nữ cảnh sát, Cầu Đức kể với cô về nội dung thỏa thuận với người phụ nữ kia, nhưng nữ cảnh sát lại thông báo với Cầu Đức anh không có tư cách, cũng không có quyền đưa cô bé sống sót rời đi. Nói xong còn dẫn Cầu Đức vào bên trong, nhìn cô bé với người cắm đầy ống, phải dựa vào mọi thứ để duy trì sự sống. Cầu Đức cũng không biết phải làm sao. Khi anh đang bế tắc, nữ chuyên gia nghiên cứu virus nói với anh tình trạng hiện tại của cô bé e rằng chỉ còn sống được 2 ngày. NHN Cầu Đức vì muốn cứu con trai định phá vỡ phòng ICU. Nữ chuyên gia nói với anh trước khi bất tỉnh, cô bé đã từng nói mẹ cô ấy có thể chữa trị cho cô. Họ quyết định lập đội tạm thời, cùng đi tìm người phụ nữ. Sau đó hai người lén lút qua mắt nữ cảnh sát, thành công rút khỏi căn cứ. Mặt khác, người phụ nữ đưa con trai Cầu Đức đến bên bờ sông thảnh thơi câu cá. Cậu bé nhìn người phụ nữ tay không, chỉ vào cây cần câu bên cạnh, nói không có cần câu thì làm sao câu cá. Người phụ nữ nhìn theo hướng tay cậu bé chỉ, thấy hai người câu cá đang đi tới, bảo họ đưa cần câu cho cô. Sau một hồi trò chuyện thân thiện, người phụ nữ đã lấy được 2 cái cần câu và dụng cụ câu cá. Hai người câu cá bị cô thuyết phục, dìu nhau rời đi. Lúc này họ đã trở thành anh em sinh tử. Cậu bé dạy cô cách câu cá. Trong lúc câu, Cầu Đức gọi điện đến, nói với cô rằng đã đón được bé gái. Nghe tin con gái, người phụ nữ không nghi ngờ gì. Sau khi hẹn một địa điểm, liền cúp máy. Sau đó, Cầu Đức dẫn nữ chuyên gia đến điểm hẹn. Gặp người phụ nữ mới nói sự thật về bé gái. Người phụ nữ hoàn toàn không tin, còn có dấu hiệu sắp nổi giận. Chuyên gia để làm cô bình tĩnh, lấy ra bức ảnh chụp bé gái. Chuyên gia cũng nói đề nghị mình có thể thay thế cậu bé làm con tin, cô ta có giá trị hơn cậu bé. Có lẽ hai người còn có thể tìm cách chữa trị cho bé gái. Người phụ nữ đồng ý điều kiện, đi theo nữ chuyên gia đến phòng thí nghiệm. Lúc này người phụ nữ lại nói mình đã có thuốc giải, đó chính là tủy xương của cô ta. Theo lời người phụ nữ, trong tương lai tủy xương của cô là kháng thể tinh khiết nhất chống lại virus. Dù chuyên gia với kiến thức y sinh hiện tại không dám tin lời người phụ nữ, nhưng lại tin vào sự kỳ lạ của y học tương lai, nên cô ấy chuẩn bị dụng cụ phụ giúp người phụ nữ lấy một phần tủy xương. Nhưng hai người vẫn chưa nói gì. Chuyên gia cũng chưa chuẩn bị xong, anh ta thấy người phụ nữ trực tiếp rạch da của mình, sau đó dùng dụng cụ đặc biệt đâm vào cơ thể, lấy được tủy xương ra ngoài. Mặt khác, Cầu Đức vội vã về nhà, phát hiện con trai mình đã về nhà. Điều này khiến Cầu Đức cảm xúc lẫn lộn. Anh cũng hiểu rằng người phụ nữ chưa từng nghĩ đến việc làm hại con trai mình. Tảng đá trong lòng đã hoàn toàn được gỡ bỏ. Lúc này anh nhận được điện thoại từ nữ cảnh sát. Trong cuộc gọi, Cầu Đức biết điện thoại của nữ cảnh sát đã bị nghe lén. Cuộc gọi hoàn toàn không an toàn. Vì vậy nữ cảnh sát hẹn với anh sáng mai hai người gặp nhau tại đồn cảnh sát. Trong điện thoại nữ cảnh sát nói với Cầu Đức cô có chuyện rất quan trọng muốn nói với anh. Lúc này nữ cảnh sát đang lái xe đến một địa điểm bí mật, và người cô ấy muốn gặp là một người sống sót từ 150 năm sau. Không lâu trước đây, một người tên Bảo La nói với nữ cảnh sát vợ anh ta sống ở 150 năm trước và vẽ một bức chân dung. Điều này khiến cảnh sát rất ngạc nhiên, dù sao Bảo La đến từ 150 năm sau. Vậy vợ anh ta làm sao có thể sống ở thời đại này? Đối với nghi vấn của nữ cảnh sát, Bảo La nói với nữ cảnh sát vợ của anh là người du hành thời gian từ đợt trước. Sau khi nhận được tin này, nữ cảnh sát dựa vào mạng lưới cảnh sát rộng lớn tin rằng bức chân dung người đàn ông đã được đưa vào hệ thống.
để nhận dạng danh tính vợ của Paul, và thông qua hệ thống, anh ta thực sự đã tìm ra vị trí của người phụ nữ cùng các thông tin chi tiết. Người phụ nữ giờ có tên là Yves. Sau khi có được vị trí cụ thể, nữ cảnh sát và Gilles hẹn gặp nhau vào ngày hôm sau. Sau đó, anh ta lái xe đến địa điểm nơi có quần áo. Sau khi cúp điện thoại, nữ cảnh sát đã đến bên ngoài căn phòng có quần áo của vợ người đàn ông. Nhìn thấy người phụ nữ trước mắt, nữ cảnh sát xác nhận giống hệt với bức chân dung Paul đã gửi. Vì vậy, nữ cảnh sát lấy ra bức ảnh của người sống sót và người phụ nữ trước mặt đã ngay lập tức thừa nhận người đàn ông trong ảnh chính là chồng cô ấy. Sau đó qua trò chuyện, nữ cảnh sát biết được người đàn ông sống sót trong ảnh là Paul, cũng chính là chồng của Yves. Sau khi quen biết một nhóm giáo phái vài năm trước, anh ta trở nên không bình thường về tinh thần, hàng ngày nói năng làm nhảm. Không lâu sau cô ấy không còn gặp lại anh ta nữa. Yves nói với cảnh sát, để tìm được chồng mình, cô đã cố gắng thu thập nhiều bằng chứng và manh mối. Nữ cảnh sát cảm thấy tò mò về những manh mối này và muốn xem quần áo. Yves cũng không từ chối, quay lại phòng tìm manh mối. Trong lúc chờ đợi, nữ cảnh sát phát hiện trong bức ảnh trên tường, trong số những người chụp ảnh cùng Yves, có một người là lãnh đạo của Cục An ninh. Cô ấy dường như nghĩ ra điều gì đó, nhưng chưa kịp nắm bắt được manh mối, cơn đau dữ dội ở vai kéo cô trở về thực tại. Sau tiếng súng nổ, nữ cảnh sát ôm vai ngã xuống đất, không dám tin nhìn kẻ cầm súng phía sau. Cô không hiểu tại sao đối phương lại làm vậy, và cô cũng không còn sức để hỏi những thắc mắc trong lòng. Ngày hôm sau, Cầu Đức đến đồn cảnh sát theo lời hẹn với nữ cảnh sát. Anh đã đến sớm để đợi cô, nhưng đợi nửa ngày vẫn không thấy người. Gọi điện thoại, hệ thống báo điện thoại đã tắt. Lúc này anh cảm thấy rất bồn chồn. Lúc này, cấp dưới của nữ cảnh sát đến hỏi Cầu Đức có gặp nữ cảnh sát không. Cầu Đức nói mình cũng đang đợi. Nữ cảnh sát cấp dưới lại báo cho Cầu Đức một tin đáng sợ, đó là từ tối hôm qua, sau khi mất liên lạc với Cầu Đức suốt cả đêm đến giờ, nữ cảnh sát hoàn toàn mất tích. Sau khi nghe tin này, Cầu Đức cảm thấy có điều bất thường. Sau đó anh thông qua hệ thống mạng nội bộ của cảnh sát tìm được khách sạn nơi nữ cảnh sát từng ở. Trong căn phòng trống không của khách sạn, lấy được laptop của nữ cảnh sát và các tài liệu liên quan, anh đóng gói mang về đồn cảnh sát nhờ đội kỹ thuật phân tích kỹ lưỡng. Trong ổ cứng của nữ cảnh sát phát hiện một tập tin điều tra về lãnh đạo Cục An ninh. Tập tin này cho thấy 10 năm trước đã từng xảy ra một lần sự kiện bí ẩn về người đột ngột xuất hiện, và vị lãnh đạo Cục An ninh đó chính là một trong những người đột ngột xuất hiện. Mặt khác, sau khi giết nữ cảnh sát, Yves mang theo hành lý đến trước một biệt thự gặp lãnh đạo Cục An ninh. Trong căn phòng không chỉ có hai người họ, còn có những người khác đang chờ cô ấy. Những người này đều là đợt đầu tiên, những người đến từ tương lai, nhưng mục đích của họ không phải để tránh chiến tranh mà là bí mật thực hiện một việc lớn. Mục tiêu của họ là ngăn chặn sự ra đời của tổ chức đỉnh điểm trong tương lai. Theo điều tra, họ phát hiện ra tổ chức đỉnh điểm trong tương lai ra đời là vì trong thời điểm hiện tại, một số chuyên gia đề xuất lý thuyết và điều họ phải làm là giết tất cả các chuyên gia đã đề xuất ý tưởng về tổ chức đỉnh điểm. Rõ ràng họ đã thất bại, nếu không sẽ không có đợt du hành thứ hai khi tất cả các chuyên gia liên quan đều bị ám sát. Những người tương lai này dựa vào hiểu biết về lịch sử đưa ra cảnh báo tích cực trong mọi lĩnh vực, bao gồm cả chính trị và thương mại, đều phát triển mạnh mẽ. Nhưng điều họ không biết là khi ám sát các chuyên gia về lý thuyết đỉnh điểm, lãnh đạo Cục An ninh đã không ra tay. Điều này dẫn đến tổ chức đỉnh điểm thành công ra đời. Điều này cũng kích hoạt đợt tị nạn thứ hai. Sự kiện xuất hiện để tránh chiến tranh, để che giấu sự thất bại của nhiệm vụ. Lãnh đạo Cục An ninh quyết định bắt đợt tị nạn thứ hai phải im lặng hoàn toàn. Mặt khác, nữ chuyên gia cầm tủy xương của mẹ từ từ tiêm vào cơ thể con gái. Với kháng thể của mẹ, bệnh tình của cô bé hồi phục rất nhanh. Không lâu sau, cô bé đang thoi thóp đã hồi phục sức sống và mở mắt ra. Sau khi cô bé bình phục, nỗi lo về virus đã tan biến. Những người đến từ tương lai được phép ra ngoài thư giãn một ngày. Trong lúc đi dạo, cô bé gặp một người bí ẩn. Người này đưa cho cô một tấm bưu thiếp, trên đó có viết một chuỗi ký hiệu bí ẩn. Cô bé như thể đã biết những ký hiệu này nên đã cẩn thận cất giữ. Sau khi chơi với Cầu Đức một lúc, cô bé xin phép đi vệ sinh. Trong lúc đi vệ sinh, cô bé gặp được mẹ mình. Hai mẹ con đoàn tụ và trốn thoát qua lỗ hổng trong nhà vệ sinh. Nhưng họ không ngờ rằng Cầu Đức đang đợi họ phía sau nhà vệ sinh. Người phụ nữ tưởng Cầu Đức định bắt hai mẹ con họ quay lại, đang định dùng vũ lực để đưa con gái đi. Nhưng không ngờ Cầu Đức nắm lấy cổ tay nhỏ bé của cô bé, định giúp cô tháo vòng định vị. Đây là cách anh cảm ơn người phụ nữ vì đã không làm hại con trai mình. Đây là sự đền đáp của anh. Thấy hành động của Cầu Đức, người phụ nữ nói sẽ ghi nhớ ân tình này, sau đó nhanh chóng lái xe đưa con gái đi. Tối hôm đó, hai mẹ con vui vẻ nghỉ ngơi trong khách sạn nhờ khả năng thể chất siêu việt của tổ chức đỉnh điểm. Người phụ nữ nghe được sóng siêu âm mà người thường không thể nghe. Sau đó cô ấy chú ý đến con búp bê mà con gái mang từ trại ra, phát hiện bên trong có thiết bị định vị. Điều này khiến người phụ nữ cảm thấy có điều chẳng lành, lập tức đưa con gái chuẩn bị rời đi. Nhưng trên đường đi, người phụ nữ phát hiện mình đã bị theo dõi. Tai nạn vẫn tiếp tục xảy ra. Khi người phụ nữ định tăng tốc và rời đi cùng con gái, chiếc xe đang lái bất ngờ bị nổ lốp. Khi người phụ nữ đưa con xuống xe, xung quanh đã bị đặc nhiệm bao vây. Lúc này số đặc nhiệm vây quanh đã vượt quá giới hạn thể lực của cô ấy.
Không còn cách nào khác, người phụ nữ đã trở thành tù nhân của quân đội. Mặt khác, vào ngày hôm sau, cảnh sát tìm thấy thi thể nữ cảnh sát trong rừng. Sau khi khám xét kỹ lưỡng, súng của nữ cảnh sát đã biến mất một cách bí ẩn. Vì vậy, cảnh sát tập hợp tất cả người tị nạn trong trại lại với nhau và tiến hành khám xét phòng của họ. Kết quả, trong phòng của một người đàn ông đã tìm thấy khẩu súng đó, và người đàn ông này chính là người đã nói với nữ cảnh sát về vợ mình. Đó là Paul, người sống sót từ 150 năm trước. Trước khi Paul bị áp giải, Cầu Đức đã đưa thông tin liên lạc của mình cho anh ta, vì anh biết người đàn ông này vô tội. Theo tính toán của anh, nữ cảnh sát từ khi mất tích đến nay đã 10 ngày, nhưng hôm nay lại được phát hiện một cách bí ẩn. Chắc chắn có bí mật gì đó mà anh không biết. Sau khi chia tay Cầu Đức, Paul được đưa đến phòng thẩm vấn của cục an ninh, và người đang đợi anh lại chính là vợ mình. Eve trước tiên an ủi chồng mình, sau đó nói với anh kế hoạch của cô và nhóm người đứng sau có thể thay đổi tương lai, kế hoạch vĩ đại cho cuộc sống của người bình thường. Eve phụ nói với Bảo La cô ấy hy vọng anh có thể hy sinh tương xứng cho sự nghiệp vĩ đại này. Sau đó cô ấy đưa cho anh một bản thảo, Bảo La đọc theo nội dung trên đó, còn cô ấy thì ghi âm bên cạnh. Sau khi làm xong tất cả, Y Phủ hài lòng mang đồ rời đi. Mặt khác, Cầu Đức cũng có tiến triển. Anh ta tìm được thủ lĩnh được công nhận của những người sống sót. Thủ lĩnh nói với Cầu Đức, ông chính là người chế tạo cỗ máy xuyên thời gian, và trong tương lai, ông đã phụ trách 2 đợt người xuyên không. Chính vì biết được đợt 1, những người xuyên không đã không còn kiểm soát được, nên ông mới sắp xếp đợt 2 xuyên không. Thủ lĩnh còn nói với Cầu Đức về danh tính của lãnh đạo công an và Y Phủ. Về phía Bảo La, sau khi Y Phủ khuất khỏi tầm mắt, anh lập tức gọi điện liên lạc với Cầu Đức và thuật lại chính xác nội dung bản thảo mà vợ anh đã đưa cho Cầu Đức. Nội dung bản thảo là gán cho nhiều người sống sót trong trại cái mắt tín đồ của một giáo phái, và nói rằng họ đang chuẩn bị tiến hành khủng bố để đe dọa an ninh quốc gia và quyền thống trị. Bảo La đoán họ làm vậy là để cho lãnh đạo cục an ninh có đủ lý do để giải quyết những người sống sót đang nắm giữ bí mật tương lai, từ đó đạt được mục đích tiêu diệt toàn bộ người tị nạn đợt 2. Sau khi nói xong những điều này, Bảo La cúp máy, nhưng anh ta đã để lộ bản thân trước mắt vợ mình. Người vợ khi trở về phát hiện chồng đã phản bội, đã kiên quyết giết chết chồng mình. Chồng có vẻ như đang nắm giữ đại nghĩa quốc gia, lấy lý do an ninh quốc gia để xử tử lãnh đạo lấy cớ khủng bố, đang ở vị thế kẻ chiến thắng tuyệt đối. Đáng tiếc Cầu Đức nhận được tin này đã sắp xếp người hành động. Họ đầu tiên gây rối ở vùng ngoại vi căn cứ, sau đó nhân cơ hội truyền tin tình báo vào trong. Dựa vào việc truyền tin từng bước một, kế hoạch giải cứu đã được thông suốt. Sau đó lãnh đạo cục an ninh tuyên bố tại căn cứ họ công nhận thân phận hợp pháp của những người này và tuyên bố họ sẽ được tự do. Còn nói chính phủ đã chuẩn bị sẵn thân phận mới cho họ, nhưng để đảm bảo họ không bị virus từ trăm năm trước lây nhiễm, nhất định phải tiêm vaccine. Rất rõ ràng, thứ họ mang đến không phải là vaccine, mà là chất độc có thể giết người. Ngay lúc này, Cầu Đức dẫn người xông vào trại. Tuy nhanh chóng bị cục an ninh khống chế, nhưng mục đích của họ đã đạt được. Người phụ nữ dưới xe đã trà trộn vào được. Họ đã cưỡng ép xâm nhập vào bên trong căn cứ, sau đó giải quyết lực lượng bảo vệ. Khi lãnh đạo cục an ninh ra ngoài, lính canh bên ngoài đã bị dọn sạch. Lãnh đạo cục an ninh nhận ra điều không ổn, lập tức ra lệnh cho thuộc hạ kiểm tra tất cả các phòng trong trại. Trong lúc họ tìm kiếm từng phòng, Cầu Đức đã cho người của mình tập trung tất cả người sống sót bên trong vào một căn phòng và nói dối với lãnh đạo cục an ninh rằng không tìm thấy người sống sót nào. Sau khi họ rời đi, Cầu Đức đã cắt nguồn điện của căn cứ, sau đó phá vỡ lưới điện, giải thoát những người sống sót từ căn nhà nhỏ. Cũng vào lúc này, người phụ nữ lại gặp được con gái mình. Cô bé đã hoàn toàn bình phục và ôm chặt mẹ. Khi mọi người chuẩn bị rút lui, người của cục an ninh đã sửa xong đường dây điện, lưới điện lập tức được kích hoạt lại. Cô gái rút lui cuối cùng bị lưới điện kẹt chặt. May mắn thay, nhờ có người phụ nữ với thể lực tốt dùng thân mình húc văng cô gái ra, cô ấy mới được cứu. Từ đó những người bị mắc kẹt trong trại cuối cùng đã được tự do. Tuy nhiên, để sống sót trong thời đại hiện tại, họ cần một thân phận mới, và thân phận đó sắp đến. Không lâu sau khi được tự do, Cầu Đức đưa cho họ một phong bì, bên trong chính là chìa khóa để những người này tồn tại trong thời đại mới. Một thân phận mới, một thân phận hợp pháp, đủ để họ đứng vững trong thời đại này. Và người làm điều này lại chính là cục trưởng cục an ninh. Hóa ra sau sự việc này, lãnh đạo cục an ninh không còn muốn sát hại vô cớ đồng bào tương lai nữa. Vì vậy, ông quyết định phát huy tác dụng cuối cùng của mình, cho những đồng bào đó một thân phận có thể hòa nhập với thế giới hiện tại. Đây cũng là lựa chọn đúng đắn nhất của ông.